Hello mọi người, mình là Tùng du lịch nghèo. Trong cái sự nghiệp đi du lịch nghèo của mình thì mình cũng đã vào Nam, ra Bắc, đi lại rất nhiều nơi ở Việt Nam rồi. Thế nhưng mình lại chưa một lần đặt chân ra nước ngoài, kể cả là những nước giáp với Việt Nam như Trung Quốc hay Lào thì mình cũng chưa được đi luôn. Thế nên mình luôn ao ước một ngày được đặt chân ra khỏi lãnh thổ Việt Nam. Và sau vài tháng trời nỗ lực lao động, tích cóp tiền bạc để chuẩn bị thực hiện cái ước mơ vĩ đại này thì mình cũng có được khoảng 10 triệu đồng. Và điểm đến trong mơ của mình giờ lại là Phuket, Thái Lan. Mình sẽ đi chơi 4 ngày 3 đêm và đồng hành cùng mình trong chuyến đi thì lại là cô em cũng có trong tay số tiền giống y như mình. Và hãy theo dõi hết video này cùng bọn mình để xem với số tiền trên thì mình sẽ đi chơi được những đâu ở Phuket và tốn hết bao nhiêu trong chuyến đi này, và liệu bọn mình có đủ tiền quay lại Việt Nam không nhá. Đầu tiên là khâu chuẩn bị, để sang bên đó có tiền tiêu xài thì mình phải đi đổi trước một ít bạt Thái ở Việt Nam. Hai là mình phải chuẩn bị một chiếc SIM 4G Thái Lan để sang bên đó hai anh em dùng chung. Giá là 100k cho 10GB cũng khá là hợp lý. Và để mở đầu cho chuyến du lịch đến với miền đất hứa thì mình đã tốn 8.880k tiền vé máy bay khứ hồi vào hai người. Vì chuyên đi du lịch nghèo nên mọi thứ chi phí mình sẽ tối ưu một cách tốt nhất. Hành trang của mình chỉ có một chiếc ba lô nhỏ xíu nên ngay cả đi ra sân bay thì mình cũng chỉ đi xe máy thôi. Mình gửi xe ở sân bay 4 ngày mà chỉ mất có 30k, còn chưa đến một bát phở luôn. Khởi hành từ thủ đô Hà Nội, Việt Nam đến thành phố Phuket, Thái Lan. Ngồi máy bay 2 tiếng đồng hồ thì cũng tới được sân bay Phuket. Lần bay này gặp đúng cái ông phi công đang thất tình hay sao mà lên cũng nhanh, xuống cũng nhanh, là mình toát hết cả mồ hôi hột. Bước chân xuống sân bay là phải chụp ngay một kiểu ảnh làm kỷ niệm. Lần đầu tiên được đặt chân ra nước ngoài. Đi ra khỏi sân bay thì hai anh em như hai thằng nhà quê, loài hoài mãi không biết đi về khách sạn kiểu gì. Cuối cùng đi bộ một lúc thì cũng gặp taxi. Ở sân bay Phuket có những quầy dịch vụ taxi như thế này, các bạn nên đi luôn cho nóng, lại còn được ngồi xe Camry như sếp nữa cơ. Tài xế chở bọn mình là một ông chú da ngăm đen, nhìn mặt đầy sát khí. Lúc đầu thì mình cũng hơi hốt đấy, mà đi một lúc thì mình thấy ông chú này cũng thân thiện ra phết. Cocoon Beach Hotel. Cocoon Beach. Okay, this Cocoon Beach Hotel Patong. Ngồi chém gió tâm sự như chú cháu kết nghĩa, rồi còn chỉ cho hai anh em mình các điểm mua sắm rồi chụp ảnh, là mình cảm thấy yên tâm hơn hẳn. Bọn mình đặt khách sạn ở bãi biển Patong, cách sân bay gần 40 km, giá taxi là 800 baht, cũng xem như ở Việt Nam mình thôi. Di chuyển khoảng 40 phút thì cũng đến nơi. Mà vừa đến cửa khách sạn thì gặp ngay cái xe hút bể phốt to chài bá trước cửa thế này, không biết có điểm gì không nữa. Vừa bước vào cửa khách sạn thì gặp ngay chị chủ đang ngồi sẵn, như kiểu biết anh em mình đến giờ đấy. Chị chào bọn mình rồi nở một nụ cười khá là thân thiện, là mình cảm thấy yên tâm hẳn. Vì du lịch nghèo nên mình book một chiếc khách sạn khá là bình dân, nhưng nhìn cũng không đến nỗi đâu. Bù lại là một mức giá vô cùng hợp lý, chỉ 800 baht cho 4 ngày 3 đêm mà lại còn gần ngay bãi biển Patong nữa. Đi lại cũng vô cùng là thuận tiện luôn. Sau khi nhận phòng cất đồ là bọn mình chạy ngay ra ngoài để khám phá xung quanh. Phuket đón mình bằng một ngày nắng chói chang nên là phải vào minimart làm ngay 2 chai nước mới có sức mà đi tiếp, hết 45 baht. Bãi biển Patong nơi mình ở là một trong những nơi sầm uất nhất Phuket, thế nên ở quanh đây lúc nào cũng đông vui. Dọc bãi biển là vô số những nhà hàng, quán cà phê, chợ, quán massage, minimart. Ngoài đường thì lúc nào cũng có xe cộ đi lại, nên những anh chị em nào đi Phuket mà thích đông vui tấp nập thì chọn ngay khu vực quanh Patong để book phòng nhé. Sau khi đi khám phá một vòng xung quanh Patong thì hai anh em ra bãi biển tắm. Mình đi vào tháng 8 nên thời điểm này biển rất là nhiều sóng. Tắm biển được một lúc thì trời cũng vừa tối. Bọn mình về lại khách sạn thay đồ chuẩn bị ra ngoài tìm chỗ ăn tối. Vì mai bọn mình phải đi tour đảo cả ngày nên thuê xe máy thì hơi phí, vì ở đây không cho thuê theo giờ. Thế nên là bọn mình đành đi bộ tìm quán ăn, nhưng mà tìm mãi cũng chẳng thấy quán nào nó bình dân giống như kiểu ở Việt Nam cả. Thế nên là hai anh em quyết định vào 711 mua đồ rồi về phòng ăn cho đỡ đói đã. Bọn mình cũng mua thêm đồ ăn sáng và nước uống vì mai phải ra đảo từ rất sớm. Tổng hết 200 baht. Ở Thái thì những minimart nhiều vô kể, nào là 711, Top Daily, 24 Super Cheap, nên là đi dọc đường mà đói hay khát thì cũng không thành vấn đề. Lúc về thì bọn mình đi qua phố đi bộ Patong. Trong này thì đông vui tấp nập cực kỳ, toàn các dân chơi đến từ khắp các vùng lãnh thổ. Nào là quán bar mở nhạc sập sình, dancer nhảy nhót này, quán massage, chụp hình cùng người chuyển giới, còn có cả quán bán cần sa nữa cơ mọi người ạ. Hai anh em mình đi trong này thì cứ như người tối cổ luôn. Đi chơi chán chê thì bọn mình mới về khách sạn để ăn bữa tối. Vì đói nên mọi người làm 2 tô mì tôm trứng. Sau đó thì bọn mình nghỉ ngơi sớm để chuẩn bị cho hành trình tuyệt vời vào ngày mai. Và cuối cùng thì phần mà mình cực kỳ háo hức mong đợi của cuộc hành trình cũng đã đến.
Buổi sáng ngày thứ hai ở Phuket, bọn mình dậy thật sớm để chuẩn bị cho chuyến đi dài từ sáng đến chiều ở ngoài đảo. Bọn mình thì giờ giấc lúc nào cũng luôn chuẩn chỉ. Ăn sáng xong đúng 7 giờ là hai anh em có mặt trước cửa khách sạn. Xuống đến nơi thì không thấy động tĩnh gì. Thế là hai anh em cũng toát mồ hôi hột. Đặt tiền trước rồi mà có biến gì là toi luôn. Hóa ra là ông chú tài xế đến từ sớm, rồi vào nhà vệ sinh giải quyết nỗi buồn chờ bọn mình nãy giờ luôn. Từ khách sạn đến bến cảng, xe chạy mất khoảng 40 phút là tới nơi. Mình đặt tour cùng có 4 điểm đến là đảo Phi Phi, đảo Maya, bãi Monkey và đảo Khai. Giá của tour này là 3.300 baht cho hai người lớn. Đến cảng thì bọn mình sẽ làm một số thủ tục và nộp thêm 400 baht cho mỗi người. Đây sẽ là chi phí bảo tồn dành cho khách nước ngoài khi đi ra đảo. Sau đó mình sẽ được ăn bữa sáng miễn phí tại đây. Trong lúc chờ anh hướng dẫn viên đứng giới thiệu, đến khoảng 8 giờ 30 là tàu sẽ khởi hành. Vì là tour 4 điểm đến này có rất nhiều thứ hay ho mà mình muốn chia sẻ với mọi người, nên là mình sẽ làm riêng một video khác để review tất tần tật một cách chân thực nhất, cũng như hướng dẫn chi tiết cho mọi người nha. Trong buổi sáng thì bọn mình sẽ đi được 2 đảo, và 2 đảo này chúng ta sẽ được tắm và lặn ngắm san hô. Nếu may mắn các bạn có thể còn được gặp cá mập con nữa cơ. Đến trưa thì mình sẽ được đi ăn buffet miễn phí và nghỉ ngơi. Sau đó là đến đầu giờ chiều, bọn mình lại tiếp tục cuộc hành trình. Điểm đến tiếp theo là bãi Monkey. Mình tưởng sẽ được lên bờ để chơi với khỉ, nhưng ở đây họ chỉ cho ngắm khỉ từ xa thôi nha mọi người. Điểm đến cuối cùng là đảo Khai. Ở đây là một hòn đảo nhỏ. Trên đảo có bán nhiều đồ ăn và đồ uống. Ở đây cũng có nhiều góc chụp ảnh rất đẹp. Sau khi chụp ảnh chán chê thì bọn mình vào làm 2 quả dừa. Giá mỗi quả là 100 baht, tương đương với 70.000 Việt Nam đồng. Khá đắt so với đất liền. Hành khách được chơi tự do ở trên đảo khoảng 2 giờ. Sau đó là cuộc hành trình sẽ kết thúc. Tàu đưa bọn mình trở lại cảng. Nhân viên sẽ phát kèm miễn phí cho mọi người. Và xe sẽ đưa bọn mình trở lại khách sạn. Tạm biệt một chuyến đi tuyệt vời. Ở Phuket mặt trời lặn muộn hơn ở Việt Nam rất nhiều. 5 giờ chiều nhưng trời vẫn nắng gắt, nên bọn mình tranh thủ ra bãi biển Patong tắm một cái đã. Trời tối thì bọn mình về nghỉ ngơi một lúc để chuẩn bị cho một tiết mục cực hot sắp tới, đó là thuê xe máy. Thật tình cờ làm sao ở ngay gần lối ra bãi biển chỗ mình ở, nó lại có một tiệm cho thuê xe máy. Mình đi qua đây để ý mấy lần rồi nhưng tối nay mới thuê được, vì họ chỉ cho thuê theo ngày. Giá thuê mỗi ngày là 300 baht, bọn mình thuê 2 ngày là 600 baht. Họ sẽ bắt mình đặt cọc lại hộ chiếu và trả tiền trước nha mọi người. Cảm giác trèo lên chiếc xe máy nó đã làm sao. Đừng ngồi lên cái phương tiện thân quen, đi khám phá khắp nước bạn mà lại còn rẻ nữa. Đèn đỏ ở Phuket 160 giây mọi người ạ. Lúc giao xe cho bọn mình thì họ cũng hết xăng, nên mình phải lao ngay ra cây xăng để đổ đầy bình, rồi còn đi lăng nhăng nữa. Bọn mình đổ xăng hết 180 baht. Vì từ tối chưa được cái gì vào bụng, nên là hai anh em phải đi tìm quán ngay. Hôm nay thì có xe máy rồi nên tha hồ tìm. Đúng là hôm trước ở ngoài phố biển nên chẳng tìm được cái quán bình dân nào. Hôm nay có xe đi vào khu xa xa thì có luôn. Vì đang đói nên hai anh em chọn bừa một quán nhìn khá là nhỏ, nhưng vì bên ngoài có in hình đĩa cơm rang nên bọn mình quẹo vô ngay. Vào đến nơi thì hết cơm rang nên bọn mình gọi món cơm với thịt này. Nhìn giống thịt quay ở Việt Nam nhưng lại không phải. Nó có màu rất là bắt mắt. Mình ăn thử thì cảm thấy khá là ngon, giống với sốt cà ri ở Việt Nam mọi người ạ. Người Thái họ cho rất là nhiều gia vị vào đồ ăn nên ăn thấy thơm cực. 2 đĩa cơm ngon nhức nách và cái giá phải trả là 160 baht nha mọi người. Ăn uống xong xuôi thì bọn mình lại tiếp tục cuộc hành trình, mua 2 chai nước hết 20 baht. Và điểm đến tiếp theo chính là phố cổ Phuket. Phố cổ Phuket thì cách chỗ mình khoảng 16 km. Hôm nay thời tiết ở phố cổ cũng vừa có mưa xong, nhưng vẫn có rất nhiều cặp đôi tới đây để chụp ảnh sống ảo. Ở đây cũng có rất nhiều khu chụp ảnh đẹp. Anh em mình cũng mất đến 2 tiếng đồng hồ để chụp ảnh ở đây mà cũng chưa chụp hết được. Nhưng vì cũng khuya rồi nên cả hai đều mệt. Thế là đành phải về đi ngủ để mai có sức còn đi chơi tiếp. 2 ngày đầu tiên trôi qua thật nhanh và hôm nay đã là ngày thứ 3. Đây là ngày đi chơi tự do của hai anh em mình. Hôm nay có rất nhiều điểm đến hay ho ở trong lịch trình. Hãy tiếp tục đồng hành cùng bọn mình để xem có gì thú vị nhé. Buổi sáng ngày thứ 3 thời tiết khá là dễ chịu. Bọn mình dậy chuẩn bị hành trang và lên xe khởi hành lúc 8 giờ sáng. Và điểm đến đầu tiên trong ngày hôm nay sẽ là ngôi đền Wat Chalong, một ngôi đền nổi tiếng tại Phuket, cách bãi biển Patong 16 km. Trên đường đi thì bọn mình ghé luôn vào tiệm mì này để ăn sáng. Một quán mì nhìn rất là cute và đồ ăn cũng rất ngon. Và cái giá phải trả cho 2 tô mì là 120 baht. Ăn xong thì cũng là lúc trời mưa, nhìn chán đời luôn mọi người ạ. Ở Phuket mùa này thì luôn có những cơn mưa bất chợt nhưng cũng hết khá nhanh. Hai anh em chờ khoảng vài phút là tạnh mưa rồi lên đường đi tiếp. Di chuyển khoảng 30 phút thì bọn mình đã đến được ngôi đền này. Đền gì mà nhìn từ ngoài cổng đã thấy nó đẹp rồi mọi người ạ.
Đoạn này là mình muốn nhảy xuống chụp ảnh lắm rồi đây này. Nhưng mà bên trong còn đẹp hơn nữa. Các chị em thích chụp choẹt mà đi vào đây thì đúng là lúc nào chụp hết bộ nhớ điện thoại mới chịu về mất. Vào trong ngôi đền này thì mình phát hiện ra một điều rất là thú vị mọi người ạ. Đấy là người Thái họ rất thích đốt pháo. Ở đền họ cũng đốt pháo nổ tạch tạch suốt. Ở bãi biển Patong chỗ mình thì tối nào cũng thấy đốt pháo hoa. Là mình cứ tưởng đi du lịch đúng ngày Quốc khánh Thái Lan luôn ạ. Mình bắt trong lông này có con công mọi người. Đây này, con công đây này. Để tôi đi theo nó xem, mình quay. Con này khi nó sợ con người. Công. Đấy. Công. Bọn mình thì cũng chụp được khá khá ảnh đẹp ở đây. Nhưng mà trời nắng to nên hai anh em cũng mệt. Vừa chụp vừa nghỉ đến tầm trưa thì bọn mình di chuyển tiếp. Và điểm đến tiếp theo sẽ là tượng Phật Buddha khổng lồ. Cách ngôi đền tầm 7 km. Trên đường đi bọn mình phải tạt vào minimart bổ sung năng lượng ngay. Và tại đây mình đã phát hiện ra một sự thật cực kỳ thú vị ở Thái Lan. Đó là nước tăng lực ở đây cực rẻ mọi người ạ. Một chai nước tăng lực thủy tinh ở Thái Lan chỉ có giá từ 9 đến 10 baht, tương đương 6 đến 7 nghìn tiền Việt thôi. Sau khi khám phá ra cái bí mật động trời này thì hai anh em đã bổ sung thêm khá khá nước tăng lực vào bụng. Tha hồ sức mà đi chơi cả ngày, hết 50 baht. Tiếp tục hành trình đến với Big Buddha. Tượng Phật Big Buddha ở Phuket nằm trong top 30 bức tượng cao nhất thế giới. Đường đi lên Big Buddha cũng khá là cao và dốc. Tuy nhiên với kinh nghiệm dày dặn, đã từng chinh phục qua những con dốc và đèo ở Việt Nam thì đối với mình là chuyện nhỏ. Ở trên Big Buddha thì có hai viewpoint có thể nhìn ra rất xa tận bãi biển phía đông và phía tây. Cái view ở đây 180 độ mọi người ạ. Ở đây thì không khí rất trong lành và mát mẻ hơn là dưới đồng bằng. Bọn mình đi loanh quanh cũng chụp được vài tấm ảnh khá là ok. Đây, ở đây họ có những cái khóa tình yêu này. Họ đi du lịch đôi với nhau xong là họ khóa vào đây. Sau đó khách du lịch sẽ được đi đường khác để xuống dưới, chứ họ không cho mình quay lưng vào Big Buddha để đi xuống nha mọi người. Ở chỗ đường xuống này, nhìn thấy tấm biển cấm đưa đồ ăn cho khỉ là mình đã thấy nghi nghi rồi. Đang đi xuống thì đúng là gặp ngay con khỉ hư hỏng, đang cướp đồ ăn của anh này. Đúng là không làm nhưng vẫn muốn có ăn, thì chỉ có làm khỉ ở Phuket thôi mọi người ạ. Cũng may là mấy con khỉ này nó không nghiện game, chứ nó mà nghiện game thì cứ mấy ngày nó lại thay điện thoại mới một lần. Chơi chán ở Big Buddha thì cũng đến quá trưa. Hai anh em mình trở về khách sạn nghỉ ngơi. Hôm nay bọn mình vào cái Tiger Park này, hỏi xem là bao nhiêu bạt để xem mấy con hổ, nhưng mà đắt quá bọn mình không tải nổi. Đấy mọi người ạ, con hổ bé nhất là mình đã thấy 900 bạt, tức là 97, 63, 630 nghìn để xem và chụp ảnh cùng với một con hổ Tiger con ấy. Còn ở dưới toàn là mua hơn 1.000 bạt thôi, thế nên là bọn mình quay ra. Vì vẫn còn một điểm đến vào buổi chiều nữa mọi người ạ. Tầm này cũng đói khát lắm rồi. Gặp quán ăn là mình vào ăn luôn, vì cũng muộn rồi. Bọn mình làm 2 suất cơm gà, hết 160 baht. Ăn uống nghỉ ngơi tầm 2 tiếng thì bọn mình tiếp tục khởi hành. Điểm đến tiếp theo sẽ là mũi Phnom Thep, điểm cực nam của Phuket. Ghé vào 711 làm chai nước tăng lực cho khỏe đã. Rồi bọn mình lại tiếp tục di chuyển 22 km về phía nam. Phải công nhận là đường xá ở bên nước bạn vừa đẹp lại còn sạch sẽ mọi người ạ. Đường trong làng cũng được trải nhựa hẳn hoi, đi chỉ mất tầm 3-40 phút là đến nơi. Cứ tưởng ở đây ít người, hóa ra cũng đông ra phết. Chắc là họ cũng canh giờ để ngắm hoàng hôn giống mình đây. Ở điểm cực nam này thì có một khu có vẻ như là khu tưởng niệm. Xung quanh có rất nhiều tượng voi. Tiếp theo là một ngọn hải đăng. Chúng ta có thể vào bên trong để tham quan và nhìn ra vùng biển phía nam của Phuket. Và để ra được điểm mũi của cực nam thì cũng không hề đơn giản. Bọn mình phải đi qua một đoạn đường đất đá khá hẹp và nguy hiểm và rậm rạp nữa. Đa số những vị khách đều ngại ra đây. Sau khi vượt qua được đoạn đường này thì hai anh em mình đã ở mũi cực nam của Phuket. Phải nói là hoàng hôn ở đây nó đẹp còn hơn cả ở trong phim luôn mọi người ạ. Đến mức mấy nhà sư còn phải ra đây chụp ảnh cơ. Mình cũng tranh thủ chụp được một lô ảnh ở đây. Sau đó một lúc thì mặt trời bắt đầu lặn hẳn, kết thúc một ngày đi chơi tới bến của bọn mình. Buổi tối hôm đó thì hai anh em đi tìm mấy con phố ẩm thực để trải nghiệm thử. Lúc đầu bọn mình đi nhầm vào phố của người Hoa. Sau đó bọn mình tìm được cái khu này. Bên trong là một tổ hợp bán rất nhiều thứ, giống như chợ ẩm thực mọi người ạ. Đúng lúc gần đến nơi thì trời lại mưa rào, nên bọn mình vào đây vừa trú mưa vừa đánh chén luôn. Bọn mình gọi 2 suất cơm và 1 bát canh. Công nhận là từ lúc đặt chân đến Phuket thì hôm nay là hôm đồ ăn ngon nhất mọi người ạ. Bát súp hải sản tôm răm Thái này phải gọi là nhớ đời luôn.
Ở Việt Nam mà có bát súp này ăn mì tôm thì cứ phải gọi là húp không còn một giọt luôn. Và tổng thiệt hại cho bữa ăn ngon nhức nách này là 380 baht. Ăn uống xong xuôi thì bọn mình đi lượn lờ vớ vẩn quanh Phuket thôi. Đổ thêm 60 baht xăng cho chắc, mua 50 baht nước rồi lại lên phố cổ Phuket chơi. Vèo một cái đã đến ngày cuối cùng rồi. Hôm nay mình dậy khá là muộn, tạt vào 711 mua 70 baht nước tăng lực để chiều ra sân bay uống. Sau đó bọn mình vào một quán để ăn trưa luôn. Cũng gọi món súp gì đó nhìn giống cái bát súp hôm qua. Đồ ăn thì cũng ok, mà bát súp thì không mọi người ạ. Nó không phải cái hương vị hôm qua nên hơi buồn. Tổng thiệt hại là 290 baht. Sau đó bọn mình đi mua quà về cho mọi người ở nhà, hết 470 baht. Cái này mình sẽ không tính vào cuộc hành trình vì đây là chi tiêu cá nhân. Khoản tiền cuối cùng tại Phuket của anh em mình là chuyến Grab từ khách sạn về sân bay, hết 900 baht, kết thúc chuyến đi thành công rực rỡ của bọn mình. Như vậy là tổng số tiền cho chuyến đi hai người này là 15.470.000, có nghĩa là mỗi người chỉ tốn 7.735.000. May quá vẫn đủ tiền về Việt Nam ăn mì gói mọi người ạ. Tạm biệt Phuket, một điểm đến tuyệt vời về cả con người lẫn cảnh quan và cả cách làm du lịch của người Thái cũng đáng để học hỏi nữa. Hy vọng video này có ích với mọi người. Đừng tiếc một like và một lượt đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Xin chào.